Vậy là một mùa Noel nữa lại về, đánh dấu một năm nữa sắp kết thúc. Với không khí se lạnh của mùa đông thế này, hệ băng chắc chắn là hệ phù hợp nhất để chúng ta cùng nói về. Ok, chào mừng mọi người đã đến với kênh Drapapedia. Rất vui khi gặp lại mọi người. Mình là Naito, thực tập sinh nghiên cứu về Pokemon và đây là cộng sự của mình, Rotom. Hôm nay mình xin gửi đến mọi người video tổng quan về hệ băng, một hệ mang tới sự lạnh lẽo từ tạo hình cho đến lore của từng Pokemon. Những thông tin sau đây là sự tổng hợp nên không tránh khỏi thiếu sót. Rất mong sẽ được mọi người góp ý ở phần bình luận bên dưới. Đây cũng là lời mời gọi dành cho hơn 88,4% những bạn chưa đăng ký kênh. Hãy nhanh tay đăng ký để không bỏ lỡ những nội dung sắp tới. Không làm mất thêm thời gian nữa, chúng ta hãy cùng vào xem video thôi nào. Kể cả khi video này được làm sau khi GA ra mắt thì hệ băng vẫn chỉ mới có 58 loại Pokemon, chỉ chiếm 5,66% tổng số những Pokemon được giới thiệu, ít hơn cả hệ tiên, một hệ mới ra mắt mới 12 năm. Thế hệ 8 mang đến nhiều Pokemon hệ băng nhất với 11 loài, trong khi thế hệ 6 chỉ có 4 loài. Nhưng nếu không tính hình dạng vùng miền, thế hệ 7 mới là thế hệ có ít Pokemon hệ băng nhất khi chỉ có mỗi một loài là Crabominable. Có một điều đặc biệt ở đây là thế hệ 1 không có Pokemon hệ băng nào có thể tiến hóa được, chúng hoặc đã full cấp hoặc không thể tiến hóa. Mãi đến thế hệ 2, những Pokemon hệ băng đầu tiên có thể tiến hóa là Swinub và Smoochum. Và phải tận thế hệ 3, chúng ta mới có Pokemon thuần hệ băng đầu tiên được giới thiệu là nhà Snorunt. Số lượng Pokemon dù không nhiều đi chăng nữa, hệ băng đã kết hợp với hầu hết các hệ còn lại. Trong các sông hệ hiện có, phổ biến nhất là băng nước với 8 Pokemon. Có một số sông hệ chỉ có duy nhất một loài như băng lửa, băng tiên, băng ma. Chỉ còn thiếu mỗi sông hệ băng độc và băng thường. Điều này cũng khiến cho hệ băng trở thành hệ duy nhất chưa từng kết hợp với hệ độc. Với cơ chế có thay đổi hình dạng, hệ băng có 4 Pokemon có thể Mega là Abomasnow, Lately, Froslass và Pascalibur. Lapras là Pokemon hệ băng duy nhất có thể Gigantamax. Những Pokemon dạng vùng miền có hệ băng gồm nhà Alolan Sunslash, Alolan Ninetales, Galarian Damanitan, Galarian Mr. Mime và Hisuian Avalok. Đã nói về hệ băng thì phải nghĩ ngay đến những loài sinh vật sống ở xứ lạnh, từ núi tuyết cho đến biển băng, thậm chí trong hang băng thì đều có mặt của chúng. Một số loài thì rất động vật, một số loài khác thì có cấu tạo liên quan tới băng tuyết, kể cả cây kem. Hệ băng được thấy là hệ có phòng thủ lợm nhất trong các hệ. Ngoài tự kháng được bản thân ra, hệ băng còn nhận sát thương siêu hiệu quả từ 4 hệ là thép, lửa, tác đấu và đá. Đổi lại ở mặt tấn công, những đòn tấn công của hệ băng lại rất hữu dụng, chỉ bị kháng bởi lửa, nước, thép và băng, và gây sát thương hiệu quả lên 4 hệ khác là cỏ, bay, đất, đặc biệt là hệ rồng. Trước khi hệ tiên được giới thiệu ở thế hệ 6, thậm chí ngay hiện tại, hệ thống chiêu thức của hệ tiên vẫn còn quá eo uột, thì những chiêu thức hệ băng vẫn là lựa chọn tối ưu để diệt mấy con rồng đang ngày càng đông dân số. Nhưng với cái thủ tệ hại nên hệ này cần phải dựa dẫm vào hệ khác để sinh tồn. Bù lại những chiêu thức của hệ này bổ trợ rất tốt cho các hệ khác, thành ra hệ băng không khác gì một hệ chuyên đi đánh thuê. Nói về song hệ tốt nhất của hệ này, chắc chắn chỉ có mỗi song hệ đất băng. Đồng ý nó sẽ bị bất lợi trước 5 hệ thay vì 4 như bình thường, nhưng ít ra nó đã miễn nhiễm với hệ điện và kháng được hệ độc. Đã nhắc tới hệ băng thì không thể không nói tới thời tiết mưa đá. Dạng thời tiết này được gọi ra bằng chiêu thức mưa đá hoặc đặc tính đổ tuyết. Dưới mưa đá, những Pokemon nào không mang hệ băng sẽ bị gây tổn thương bằng 1/16 tổng sinh lực cuối mỗi lượt. Nhưng đây là dạng thời tiết bị đánh giá là kém hiệu quả nhất. Được cái, bão tuyết lúc này sẽ luôn đánh trúng mục tiêu khi có mưa đá. Quả cầu thời tiết cũng được chuyển thành hệ băng và còn được tăng thêm sức mạnh. Những chiêu thức hệ cỏ chịu tác động bởi thời tiết cũng bị giảm đi hiệu ứng lợi ích vốn có. Đặc biệt, chỉ khi có mưa đá thì chiêu thức màn cực quang mới thi triển thành công. Đây là chiêu thức dựng tường, giúp giảm sát thương phải chịu từ các chi vật lý và đặc biệt. Hiện tại, thời tiết mưa đá đã bị thay thế bằng dạng thời tiết mới là bão tuyết, vẫn giữ lại những hiệu ứng vốn có của mưa đá, chỉ khác ở chỗ thay vì gây sát thương của mỗi lượt. Giờ đây dạng thời tiết này giúp tăng 50% thu vật lý cho tất cả Pokemon hệ băng. Bão tuyết vẫn được gọi ra nhờ vào đặc tính đổ tuyết. Ngoài ra còn có chiêu thức quăng miếng lạnh tanh của các dạng Slowking hoặc tuyết cảnh thay thế mưa đá. Vùng Kanto, Pokemon huyền thoại hệ băng đầu tiên là Articuno, thành viên của Tam Thần Điểu. Nó sẽ xuất hiện trước mặt những lữ khách xui xẻo, lạc đường trong những vùng băng giá.
Wahoen Regiais, thành viên của cự nhân quyền thoại, được tạo ra từ băng vĩnh cửu, một trong tam long thái cực ở Unova, Kyurem, là phần vỏ còn sót lại sau khi con rồng quyền thoại tách ra thành Reshiram và Zekrom. Nó cũng có thể dung hợp lại với một trong hai con rồng đó để trở thành Kyurem đen hoặc Kyurem trắng. Croutendra xa xôi ở Gala, nơi Glacier trị vì, mang tới nỗi khiếp đảm cho bất cứ ai dám xâm phạm vào lãnh thổ của nó. Sau này nó đã được Calyrex thuần phục về làm tuấn mã dưới trướng. Nhờ vậy Calyrex còn được gọi với cái tên là Bạch Băng Kỵ Mã Vương. Mới nhất ở Podia, thành viên của tứ bảo Tai Ương, Ching-Pao, nó thích gây ra những trận tuyết lở và vô tư nô đùa trong đó như một trò tiêu khiển. Pokemon nghịch lý duy nhất mang hệ băng là Iron Bundle. Nó là sản phẩm của một nền văn minh đã biến mất từ lâu, trong khi lại thuộc nhóm Pokemon nghịch lý đến từ tương lai. Achaludon. Dân số đã không nhiều nên số chiêu thức hệ băng cũng chung số phận. Hệ này có 33 chiêu thức, chiếm 3,53% tổng số chiêu thức hiện nay. Nó là hệ có ít chiêu thức nhất, chỉ sau hệ bay, đất, rồng và xếp trước hệ bọ, ma, tiên. Tương tự như các chiêu hệ lửa, các chiêu hệ băng hầu hết đều kèm theo khả năng đóng băng mục tiêu trừ khi đang trời nắng hoặc trên sân sương mù. Không như hiệu ứng ngủ, còn có thể tự giải sau 2 đến 5 lượt. Những Pokemon bị đóng băng chỉ có khoảng 20% khả năng tự rã đông mỗi khi sử dụng chiêu thức. Hên thì sớm cử động được, xui thì đứng đó nằm bia cho đến hết trận. Vẫn có một số cách để hóa giải trạng thái ức chế này. Ngoài dùng thuốc thì có thể dùng những chiêu thức liên quan tới nhiệt độ như bánh xe lửa, hỏa công cảm tử, nước sôi, cát nóng, vải cá trà. Ở bản Legend Arceus đã thay thế hiệu ứng đóng băng thành bỏng lạnh. Tương tự như hiệu ứng bỏng là sẽ gây tổn thương bằng 1/16 tổng sinh lực của mỗi lượt và giảm sát thương đặc biệt. Hiệu ứng này khá là hay nhưng đã bị loại bỏ khi thế hệ chính ra mắt. Nếu không tính những chiêu thức vật lý hệ băng của dàn huyền thoại, Astral 3 vòng là chiêu thức vật lý mạnh nhất mà các Pokemon hệ băng bình thường có thể tận dụng được. Chiêu thức này có thể đánh từ 1 đến 3 hit, sức mạnh sẽ tăng từ 20, 40 và 60. Nếu cả 3 hit đều thành công, sức mạnh tối đa của chiêu này là 120. Bởi không phải Pokemon nào cũng học được chiêu này nên sáng trụ băng là chiêu thức thông dụng hơn. Sức mạnh tạm ổn, sát thương cũng khá, còn gây được cả choáng. Vụn băng là chiêu thức ưu tiên của hệ băng, hữu dụng cho việc kết thúc những mục tiêu đang hấp hối. Dù sức mạnh cơ bản không mạnh nhưng vẫn rất là quy lực nếu được sử dụng bởi những Pokemon có sức tấn công cao như Mamoswine hay Weavile. Bão tuyết là chiêu thức mạnh mẽ nhất của hệ băng, sức mạnh 110, đánh được cả hai mục tiêu trên sân và không bao giờ trượt khi đang trong thời tiết mưa đá hoặc hiện tại là bão tuyết. Yếu hơn một chút nhưng phổ thông hơn là chùm tia băng giá. Rất nhiều Pokemon sử dụng được chiêu này nên nó không khác gì một chiêu bổ trợ quốc dân. Sấy đông khô, một chiêu thức độc lạ khi nó có thể gây gấp đôi sát thương lên những Pokemon hệ nước. Gió rét buốt không mạnh lắm, mục đích chủ yếu khi dùng chiêu này là để giảm tốc độ của team đối thủ. Hệ băng có một chiêu hạ gục ngay đối thủ là độ không tuyệt đối. Tuy nhiên các Pokemon hệ băng sẽ miễn nhiễm với chiêu thức này. Ngoài những chiêu hiệu ứng gọi thời tiết ra, còn có sương đen và sương trắng là hai chiêu thức phổ biến. Với sương đen được dùng nhiều hơn vì xóa bỏ mọi thay đổi chỉ số của tất cả Pokemon trên sân. Trong khi đó sương trắng giúp bảo vệ cả team khỏi việc bị giảm chỉ số từ đối phương. Quay vụ băng là chiêu thức mới nhất được giới thiệu ở thế hệ chính. Chiêu này là khắc tinh của các dạng sân đấu hiện nay. Dù không dùng để phá sân đi chăng nữa thì nó vẫn gây sát thương ổn với mức sức mạnh 90. Ở Alola, các chiêu hệ băng đều được nâng cấp thành Simu, kỹ băng hà phẫn nộ khi đeo Item Z. Còn ở Gala, khi Pokemon hóa khổng lồ, các chiêu hệ băng trở thành băng đá cực đại với tác dụng gọi mưa đá khi đánh trúng mục tiêu. Chỉ có Gigantamax Lapras là có thể dùng cộng hưởng Giga, tạo ra màn cực quang ngay cả khi không có mưa đá. Vùng Podia với cơ chế Terra giúp Pokemon đổi sang hệ băng và chiêu thức Terra bộc phá cũng được đổi hệ theo. Đặc tính thông dụng của hệ băng chủ yếu là đổ tuyết để gọi mưa đá hoặc bão tuyết. Chiêu này sẽ kích hoạt một số đặc tính như bới tuyết để tăng tốc, lẫn vào tuyết để tăng tránh né. Những Pokemon có đặc tính cơ thể băng sẽ được phục hồi 1/16 sinh lực mỗi lượt. Có lẽ vì là hệ của sự lạnh lẽo nên hầu hết các hội quán của hệ này đều nằm ở những nơi băng giá. Thế hệ 2 mới có chủ hội quán hệ băng đầu tiên là ông cụ Bryce, người dạy về sự khắc nghiệt của mùa đông, chủ hội quán thành phố Mahogany tại Soto. Ở Sinnoh, hội quán Snowball do cô gái mũi kim cương Candice điều hành. Tổ tiên của cô nàng này từng là thảo khấu vùng Hisui xưa. Hội quán Icarus ở Unova được điều hành bởi mặt nạ băng Bryson. Sau sự kiện Black và White, anh này đã giải nghệ để đi đóng phim. Woofric cứng rắn như tảng băng, nóng bỏng như lò lửa, chủ hội quán Snowbell tại Kalos. Ông tiếp nối gu thời trang bất chấp thời tiết của các đồng nghiệp bằng áo thun 3 lỗ. Sân vận động Sir Chester ở Gala được điều hành bởi chuyên gia lạnh như băng Melanie cùng cậu con trai Gordy chuyên hệ đá. Tuy không phải là chủ hội quán, Garrick thuộc bộ tộc Pearl có nhiệm vụ trong chừng Pokemon lãnh chúa Hisuian Avalok, Crusta.
Chủ hội quán Placido tại vùng Podia, kẻ sẽ tan băng cực lạnh. Xin đính chính, đây là Poi chính hãng. Thiên vương hệ băng đầu tiên ở vùng Kanto là Lorelai. Không biết giấy có bị lạnh phổi không nhỉ? Kính cổng cao tường hơn là Glacia, thiên vương vùng Hoenn, toát ra khí chất của một mệnh phụ phu nhân. Và đó là những thông tin về hệ băng mà mình muốn gửi đến mọi người. Mọi người nghĩ sao về cái hệ lạnh lẽo này? Xin comment ở phần bình luận bên dưới nha. Cũng như đừng ngần ngại chia sẻ những hiểu biết hay kiến thức mà mọi người dùng với những Pokemon hệ băng. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Và giờ thì hẹn gặp lại lần sau. Bye.